Là bác sĩ Kha Lân đúng không? Tôi đây. Xin hỏi anh là... Tôi là Sawa Eisaku. Xin lỗi đã chiếm dụng thời gian của bác sĩ Kha. Có vài câu muốn hỏi anh. Xin hỏi có chuyện gì? Bác sĩ Kha là bác sĩ giỏi nổi tiếng Macau, trưởng phòng y vụ bệnh viện Kính Hồ. Sao bệnh viện lại cứ anh làm công việc chở xác này vậy? Thế này thì hạ mình quá. Hôm nay tôi trực ca, tiện thể thôi. Tiện thể. Nếu tôi nhớ không nhầm thì từ bệnh viện đến Nghĩa Trang chắc chưa tới 1 tiếng. Bác sĩ Kha gặp phải sự cố gì à? Sao lại tốn mất hơn 2 tiếng vậy? Buổi chiều, bệnh viện nhận được yêu cầu viện trợ của Đồng Thiên Đường. Bên khu nhà lều có phát hiện nhiều thi thể chết do bệnh dịch. Đội vận chuyển xác từ thiện chỉ có thể dọn xác, không có năng lực xử lý khử trùng phòng dịch. Để đề phòng dịch bệnh lây lan, bệnh viện buộc phải cử bác sĩ phòng dịch đến hỗ trợ. Vừa hay bệnh viện cũng có thi thể cần di chuyển. Tôi đi chuyển xác chỉ tiện thể sang bên đó xử lý chuyện khử trùng phòng dịch, thế nên đã mất chút thời gian. Vậy sao? Nếu anh còn chưa rõ, đây là tài liệu bên Đồng Thiện Đường bàn giao cho tôi. Bên trên có ghi chép cụ thể về tình hình nhặt xác lần này và vấn đề liên quan đến khử trùng phòng dịch. Được, cảm ơn. Có thể mở khoang xe ra xem thử không? Thi thể bên trong vẫn còn khả năng truyền nhiễm. Anh có chắc là muốn kiểm tra không? Bác sĩ Kha còn không sợ, tôi cũng có thể học anh. Đi. Theo quy định phòng dịch, bác sĩ không được tùy tiện tiếp xúc với thi thể người chết vì dịch bệnh mà chưa qua xử lý. Thế nên cái này mời anh tự nhiên. Bác sĩ Kha, làm phiền rồi. Tôi đi được chưa? Mời anh tự nhiên. Anh, cảm ơn anh nhé. Đi đường cẩn thận. Vâng. Mẹ ơi, con đói quá. Bao giờ bố mới về ạ? Con gái đói rồi phải không? Dạ. Đói rồi thì ăn trước một chút, không cần đợi bố đâu. Không, con muốn chờ bố về rồi mới ăn. Anh chờ cùng em. Chờ bố về cùng đón Tết. Ấy, làm gì vậy? Tìm người. Trong này toàn là người chết, làm gì có chuyện đến đây tìm người chứ. Đi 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 đi, chúng tôi đến tìm người thật mà. Xin hãy cho chúng tôi vào đi. Cậu Hà, cho chúng tôi vào đi. Không được vào. Cô Kiều.
Bác sĩ Kha, bác sĩ Kha, họ nhúc biết đời vào. Sao hai người lại chạy tới đây? Bác sĩ Kha, cứu Tiểu Ngư với. Bên đó đã bắt đầu chôn rồi, chúng ta phải nhanh lên. Hà Hiên, tôi hỏi rồi, hai xe xác cuối cùng Đồng Thiên Đường chở đến đều đổ ở khu đó. Tiểu Ngư, Tiểu Ngư, Tiểu Ngư, Tiểu Ngư, Tiểu Ngư, Tiểu Ngư, Tiểu Ngư. Tiểu Ngư, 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 Tiểu Ngư ở đây. Tiểu Ngư, Tiểu Ngư, Tiểu Ngư, Tiểu Ngư, vẫn còn mạch đập. Nào, tuy hai người đã khử trùng toàn thân, nhưng để chắc ăn vẫn phải uống thuốc ngăn ngừa. Cảm ơn. Tôi khám cho cô bé rồi, không có bệnh gì, chỉ đói thôi. Chỉ cần bổ sung đầy đủ dinh dưỡng là sẽ hồi phục rất nhanh. Hai người cũng mệt rồi, về cả đi. Tôi không sao, dù sao tôi cũng chỉ có một mình. Bác sĩ Kha, tối nay tôi ở đây với Tiểu Ngư nhé. Cũng được. Cậu Hà, Tết nhất, người nhà đều đang chờ cậu, đừng để họ lo lắng quá. Cậu Hà, để tôi đưa cậu về. Không cần đâu, tôi cũng muốn đi dạo cho khuây khỏa. Đi cùng nhau đi. Về rồi, về rồi. Tiểu Mã, thôi cô nói với mọi người đi. Các vị, 2 tiếng trước, Phó Thống đốc nhận được tình hình chiến đấu từ tiền tuyến Nam Dương, quân đội Liên hợp lục quân Hải quân Nhật đã phát động tấn công quân sự toàn diện vào Đông Timor, thuộc địa của Bồ Đào Nha ở Nam Dương. Vốn dĩ chính phủ còn mơ tưởng cho rằng bọn Nhật phong tỏa vũ trang chỉ là để dọa dẫm, ít ra Nhật Bản sẽ để tâm đến quan hệ ngoại giao với Bồ Đào Nha. Bây giờ sự thật chứng minh Nhật Bản không hề xem Bồ Đào Nha ra gì. Chính phủ Bồ Đào Nha đã báo với thống đốc Teixeira là có ký hay không và chấp nhận mọi điều kiện của Nhật Bản hay không. Do Macau tự quyết định. Bọn Tây này bình thường hất hàm ra vẻ, giờ lại làm con rùa rụt cổ, bắt nạt kẻ yếu sợ kẻ mạnh. Bồ Đào Nha gì đó chỉ là loại nhu nhược mà thôi. Hội trưởng Cao, anh Mã,
Tôi có một câu hỏi. Nếu chính phủ ký hiệp ước thì Macau có các gì bị người Nhật chiếm lĩnh đâu? Mọi người, vấn đề quan trọng bây giờ vẫn là chuyện lương thực. Nếu không giải quyết được vấn đề đó khác, thì dù chính phủ từ chối ký hiệp ước, kéo dài đến khi bọn Nhật tấn công, thì cũng chỉ tăng thêm số người chết đói ở Macau thôi. Thống đốc đã quyết định mở hội nghị chính phủ vào chiều mai, bỏ phiếu quyết định có ký hay không. Cho dù nghị quyết ngày mai không được thông qua, thì kỳ hạn cuối cùng cũng chỉ có 4 ngày. Không lấy được lương thực, không giải quyết được nạn đói, thì sẽ không thể bước qua cửa ải sinh tử này. Các vị doanh nhân khu vực Hồng Kông Macau, Macau có thể tự cứu mình hay không, phải nhờ mọi người hiến kế góp sức. Mọi người có cách gì hay không? Anh Phó, anh Thôi, hay anh là ông trùm kinh doanh hàng đầu Macau, có ý tưởng gì không? Nếu là vấn đề tiền nong, thì Phó mổ có phải bán toàn bộ tài sản cũng không chối từ. Thôi mổ cũng quyết không chối từ. Tiếc là bây giờ có tiền cũng không mua được lương thực. Cho hỏi, anh Hạ Hiền của ngân hàng Hối Long có ở đây không? Anh Mã, anh tìm tên Hán Giang này làm gì? Hán Giang ư? Anh có chắc là ở đây không? Địa chỉ trên sổ đăng ký đúng là đây rồi. Từ từ thôi. Bố, Hiền về rồi. Đến rồi, đây là nhà Hà Hiền. Được, mọi người nói chuyện trước đi. Bác trai, vâng. Bác trai, ông chủ Lữ, chị dâu, ông chủ Âu. Sao mọi người lại đến đây? Bác sĩ Kha, tôi đến rồi. Nghỉ ngơi sớm đi. Lão Lữ, Hiền, anh Hà, sao lại đến đây? Anh Hiền, tôi là Mã Vạn Kỳ. Trước kia ở bến cảng, tôi không biết người mình gặp chính là anh Hiền. Càng không ngờ vì chuyện của mình lại khiến anh và nhà anh phải khổ sở nhiều như vậy. Xin lỗi anh Hiền. Không sao, đây đều là việc tôi nên làm. Chỉ cần những vật tư ấy được đưa đến nơi an toàn thì mọi chuyện đều xứng đáng. Hiền, tại bọn tôi không biết lòng người tốt, tôi đã không còn mặt mũi nói lời xin lỗi nữa. Đây là số tiền tôi vay Hối Long hồi trước. Bây giờ tôi trả đủ, cả vốn lẫn lãi. Đây là của tôi. Anh Hiền, khi đến bọn tôi có gặp bác trai và chị dâu. Cả bọn trẻ đều đang chờ anh đoàn tụ. Chúng đều đói lắm rồi. Vừa hay tôi mang ít quà Tết xanh như cơm tất niên. Mau ăn đi.
Anh Hiền, tôi biết thời gian qua anh phải chịu ấm ức rất lớn. Chắc chắn trong lòng anh có sự khó chịu không thể nói rõ. Nhưng mà giờ là sự thật đã sáng tỏ. Những chuyện này đã qua cả rồi. Chỉ có nhà tôi được ăn những thứ này thì có ích gì? Để cậu ấy khóc đi. Cứ khóc một trận đã đời. Vì cậu ấy không khóc cho bản thân. Tối nay, để cứu một đứa bé, chúng tôi đã đến một nơi địa ngục trần gian mà cả đời này không muốn quay lại. Nơi nào? Nghĩa trang đản tế, hố chôn tập thể. Vậy là không ai chịu ở lại ư? Này, sao vậy? Lãnh sự quán nhận được điện báo của 16. Mong có thể động viên 1-2 sĩ quan chạy nạn ở Hồng Kông chủ động ở lại, lập trạm dịch vụ quân đội Anh tại Macau. Trạm dịch vụ quân đội Anh tại Macau. Làm gì vậy? Một là nếu phía Hồng Kông còn người phía Anh chạy đến thì còn có người tiếp ứng. Hai là tận dụng điều kiện cảng trung lập của Macau làm trạm tình báo tiền đồn, bí mật thu thập tình báo của quân Nhật ở Quảng Châu, Hồng Kông, Macau. Tức là ở lại làm gián điệp. Phải. Thảo nào ai cũng im lặng. 16 các cô bị hâm mà. Mọi người đều vào danh sách truy nã của quân Nhật rồi. Ở lại làm gì chứ? Tìm chết à? Nhưng bây giờ quân đồng minh không có gì ở khu Hồng Kông Macau. Cũng phải có người làm tình báo, chuẩn bị để mai này phản công chứ. Còn phản công nữa. Giờ sống được là tốt lắm rồi. Tôi bảo cô bao nhiêu lần rồi, người ở đây không buộc khăn trùm đầu như vậy. Cảm ơn. Mọi người chú ý an toàn. Mọi người cẩn thận dưới chân. Cảm ơn. Đợi đã. Đang trong dịp Tết, còn phải quay về dọn dẹp dấu vết các người để lại. Dính vào các người thành như tôi xui xẻo.
Ai vậy? Sao vậy? Việc rút lui thất bại rồi sao? Cô không sao chứ? Tôi không sao. Bọn họ đâu? Họ đi rồi. Vậy sao cô không đi? Tôi không đi nữa. Tại sao cô không đi? Tôi đã quyết định sẽ ở lại Macau và thành lập trạm dịch vụ quân đội Anh tại Macau. Sao cơ? Anh đang cầm gì trong tay vậy? Rác? Không sốt mà. Sao lại nói năng lung tung nhỉ? Anh yên tâm, tôi biết mình đang làm gì. Tức là làm gián điệp thu thập tình báo ngay dưới mũi người Nhật. Cô đều làm được. Tạm thời thì chưa, nhưng tôi có thể học mà. Một phu nhân giàu có như cô học ai? Ai sẽ dạy cô? Cô nghĩ đám đặc vụ và quân Nhật ở Macau đang chơi trò gia đình với cô đấy à? Đây là nghề dễ chết người đấy. Lại chỉ còn nhanh hơn thỏ. Cô ở lại để thể hiện à? Nhưng tôi có ưu thế của mình. Thứ nhất, tôi chỉ là người thân của quân nhân, sẽ không có tên trong danh sách truy bắt. Người Nhật sẽ không chú ý đến tôi. Thứ hai, trước khi kết hôn, tôi từng làm việc ở sở điện báo. Tôi biết gửi điện báo. Cô có máy điện báo không? Cho dù trên trời rơi xuống một cái máy điện báo cho cô, thì cô định thu thập thông tin tình báo gì? Đi đâu thu thập? Thu thập xong thì gửi cho ai? Người liên lạc tuyến trên của cô là ai? 16 đã cung cấp mật mã liên lạc cho cô chưa? Tôi chưa nghĩ đến những điều này. Cô chưa từng nghĩ đến mà đã tự phong mình làm nữ gián điệp của đế quốc Anh rồi. Tôi biết cô muốn chờ William. Tôi khuyên cô đừng mơ mộng nữa. Người Nhật không đơn giản như cô nghĩ đâu. Trại tù binh là nơi có thể dễ dàng trốn thoát như vậy sao? Không phải vì anh ấy. Khi tôi quyết định ở lại Macau, tôi hoàn toàn không hề nghĩ đến anh ấy. Vậy thì cô nghĩ gì hả? Tôi không cần trả lời câu hỏi của anh. Kể từ hôm nay, nơi này chính là trạm dịch vụ quân đội Anh tại Macau. Tôi chính là trạm trưởng. Từ từ thôi. Chào anh. Từ từ thôi, cẩn thận dưới chân. Cẩn thận dưới chân. Cẩn thận. Từ từ thôi. Đại đội trưởng Âu, đồng chí Chiến Bình vất vả rồi. Anh cũng vất vả rồi. Nào, đồng chí vất vả rồi. Từ từ thôi, đồng chí, cảm ơn. Vất vả rồi. Từ từ thôi, cảm ơn. Vất vả rồi. Cảm ơn. Vất vả rồi. Đồng chí vất vả rồi. Đồng chí vất vả rồi. Tình thế khó khăn của Macau, ngoài sự phong tỏa bề ngoài, điều chúng ta thực sự nên suy nghĩ là nguyên nhân đằng sau. Việc dùng vũ lực chiếm đóng Macau đối với người Nhật chỉ là chuyện dễ như trở bàn tay. Nhưng tại sao họ lại phải tốn nhiều công sức vòng vo như vậy, đưa ra cái thứ gọi là kế hoạch hợp tác? Rốt cuộc mục đích thực sự của họ là gì? Tôi biết rồi. Họ làm như vậy là vì vật tư. Trước khi Hồng Kông thất thủ, người Nhật đã mở rất nhiều công ty thương mại tại Hồng Kông, ngụy trang thành công ty do Anh hoặc Trung Quốc đầu tư, mục đích là để giành mua các đặc sản chiến lược của Trung Quốc chúng ta và một lượng lớn sản phẩm công nghiệp của Anh và Mỹ. Bây giờ Hồng Kông đã thất thủ, nội địa đương nhiên sẽ không vận chuyển đặc sản đến nữa. Anh và Mỹ cũng đã tuyên chiến với họ. Con đường để có được vật tư chiến lược đã bị cắt đứt. Người Nhật buộc phải tìm một kênh thương mại mới. Vậy nên
Việc người Nhật không công khai chiếm đóng Macau chính là để giữ lại một cảng tự do quốc tế trong vòng toàn bộ khu vực từ Trung Quốc đến Đông Nam Á. Nhờ đó, tiếp tục thu được các đặc sản chiến lược của Trung Quốc và sản phẩm công nghiệp của Anh và Mỹ. Cậu Hà, cậu là chuyên gia về tài chính. Vậy nếu xét từ góc độ tài chính thời chiến, tôi nghĩ cậu có thể đưa ra một câu trả lời khác. Tôi hiểu rồi. Vậy anh mau nói cho tôi nghe xem. Nhập khẩu vật tư chiến lược không thể thiếu ngoại tệ. Kể từ khi chiến tranh Thái Bình Dương bùng nổ, Hồng Kông với vai trò là trung tâm tài chính quốc tế đã trở thành một cái vỏ rỗng. Nhật Bản muốn tìm một trung tâm tài chính quốc tế mới, và nơi đó chỉ có thể và sẽ chỉ là Macau. Chúng ta đã hiểu rõ mánh khóe đằng sau rồi. Nhưng làm thế nào để Macau vượt qua cửa ải này đây? Anh biết giờ trong tay tôi có bao nhiêu lương thực không? Tổng cộng 10.000 tấn. Tôi giao anh vụ buôn bán này rồi đấy. Bác sĩ Kha, anh mà, tôi nghĩ kỹ rồi. Tôi phải mua lương thực về cho Macau. Lúc trước anh Hiền nói không làm được việc làm ăn kiểu này. Điều gì đã khiến anh thay đổi ý định vậy? Tên họ Hà kia anh có ý gì? Mới mùng 1 Tết mà đem cả đống thức ăn cho heo đến đây. Anh cố tình tìm rắc rối phải không hả? Vinh, đội trưởng Hoàng, đống thức ăn cho heo mà anh Vinh nói chính là bữa cơm tất niên tối qua của gia đình tôi đấy. Nếu không phải vì tôi may mắn gặp được vài người bạn, thì bữa cơm tất niên này còn không biết sẽ ra sao nữa. Vậy nên đội trưởng Hoàng, anh còn muốn hỏi tôi tại sao lại thay đổi ý định nữa không? Tôi đã nói rồi mà, trên đời này không ai chê tiền cả. Đội trưởng Hoàng đã giao vụ làm ăn này cho tôi, tức là đã công nhận Hà Hiền tôi. Nhưng tình nghĩa là tình nghĩa, làm ăn là làm ăn. Nếu đã muốn hợp tác, tôi vẫn phải phiền đội trưởng Hoàng nói rõ ngọn ngành cho tôi. Được. Anh Hiền thẳng thắn thì tôi cũng không giấu giếm nữa. Chi phí gạo ở Trung Sơn bao gồm giá mua, chi phí kho bãi, hao hụt và vận chuyển, tổng cộng là 3 hào nửa cân. Chi phí cho 10.000 tấn là 6 triệu đồng. Giá bán thì sao? 2 đồng nửa cân. Không quá đáng chứ. Chi phí 6 triệu đồng mà anh muốn bán 40 triệu đồng sao? Đội trưởng Hoàng, anh cũng tham thật đấy. Nhưng bây giờ ở Macau, ai có lương thực thì người đó nắm quyền. Vậy thì tôi sẽ đi tìm người mua theo mức giá 2 đồng nửa cân. Tôi có một điều kiện. Khi ký hợp đồng phải có 6 triệu tiền mặt, 34 triệu còn lại cũng phải được thanh toán bằng kỳ phiếu của ngân hàng Đại Tây Dương. Hàng tới thì đổi tiền ngay. Đội trưởng Hoàng, hiện tại Macau có ai có thể lấy ra 40 triệu trong một lần chứ? Không dễ dàng tìm được khách hàng như vậy đâu. Một người không đủ thì chúng ta tìm thêm vài người nữa. Tôi tin anh có thể tìm được khách hàng. Được. Chuyện khách hàng tôi sẽ nghĩ cách. Còn một việc nữa. Vụ mua bán này phải đợi tới sau 6 giờ chiều ngày 18. Đây là thông điệp cuối cùng mà Hoàng quân Nhật gửi tới đám người nước ngoài của chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau. Chỉ khi người nước ngoài ký hợp đồng thì Hoàng quân mới hủy lệnh phong tỏa. Trước lúc đó, Hoàng quân ra lệnh không cho phép một hạt gạo nào vào Macau. Thì ra là thế. Đội trưởng Hoàng, sao anh không nói sớm? Làm tôi mừng hụt. Vụ mua bán này không làm được rồi. Sao lại không làm được chứ? Sao giá lương thực ở Macau lại tăng vọt như vậy? Đó là vì người Nhật phong tỏa Macau. Một khi hủy lệnh phong tỏa, lương thực khắp nơi sẽ lập tức ồ ạt tràn vào Macau. Tới lúc đó, đừng nói là 2 đồng nửa cân, không lỗ là may rồi. Quả thật tôi không nghĩ tới việc này. Thế giờ phải làm sao? Còn làm sao được nữa, chỉ đành từ bỏ thôi.
Thế này đi, chúng ta vận chuyển gạo của Trung Sơn tới trước khi họ ký hợp đồng là được rồi. Chẳng phải anh vừa bảo người Nhật không cho chuyển lương thực vào Macau trước khi ký hợp đồng à? Tôi nói là vận chuyển tới, chứ đâu nói là vận chuyển vào Macau. Anh cho thuyền chở lương thực dừng gần bến đò, đợi người Nhật ký kết xong. Có lẽ tôi là người biết tin nhanh nhất. Tôi sẽ thông báo cho anh, rồi anh vào thuyền dỡ hàng. Như thế thì chúng ta sẽ không vi phạm lệnh của Hoàng quân. Chiều này hay đấy. Được, vậy cứ làm theo cách của anh đi. Thế chúng ta quyết định vậy nhé. Chốt. Tôi đã kiểm kê toàn bộ tài sản của Hoàng Phong Dù, tính cả nhà cửa và gia sản tổ tiên để lại, chỉ gom được 3 triệu thôi. Khắp Macau cũng chỉ có 2 người có thể lấy ra khoản tiền lớn như vậy. 2 người không cần lo về kỳ phiếu. Hợp đồng quy định trả tiền sau khi nhận hàng mới có thể đổi thành tiền mặt. Đằng nào hợp đồng này cũng không được thực hiện, nên Hoàng Công Kiệt không thể đổi ra tiền mặt dù kế hoạch thành công hay thất bại. Rủi ro thật sự là 6 triệu tiền mặt kia. Phải, việc này thật sự rất nguy hiểm. Nếu 2 người cần thời gian suy xét khỏi, chúng tôi sẽ ký hợp đồng. Đại ca, cái chuyện này không biết có nên nói hay không? Nói đi. Đại ca, cả Macau đều đói tới mức ngực áp sát vào lưng rồi. Chúng ta có lương thực mà sao không bán được à? Tại sao phải lôi tên Hà Hiền kia vào để hắn đứng ở giữa kiếm tiền chứ? Có vậy mà cậu cũng không hiểu à? Hiện tại chúng ta đang mang cái danh Hán Giang đấy. Ai chịu mua bán trực tiếp với chúng ta chứ? Vả lại, sau khi vụ làm ăn này thành công, chúng ta còn phải nộp lên cho Hoàng quân nữa. Nếu để Hoàng quân biết chúng ta bán nửa cân gạo với giá 2 đồng, thì chúng ta còn kiếm chắc được bao nhiêu. Vậy nên tôi mới muốn tìm một người trung gian đáng tin, vừa tìm được thương gia, vừa giấu được Hoàng quân. Nếu thực sự có ngày xảy ra chuyện, thì người phụ trách là Hà Hiền, đâu liên quan tới tôi. Không hổ là đại ca, đứng càng cao nhìn càng xa. Việc kinh doanh của chúng ta phải giao cho hắn. Không phải, ý tôi không phải vậy. Ý tôi là tôi cứ cảm thấy hắn có vấn đề. Đại ca, anh xem, lần trước tôi sắp bắt được con mụ nước ngoài kia, thì đúng lúc đó hắn làm rơi thức ăn, làm hỏng việc. Điều đó chứng tỏ hắn tôi cố ý. Tôi nghĩ không phải vậy đâu. Cậu từng tới nhà anh ta, cũng biết gia cảnh của anh ta ra sao. Ai lại đổ bỏ lương thực cứu mày vì một người nước ngoài xa lạ chứ? Đại ca, dù anh tin hay không thì tôi cũng phải nói, vụ làm ăn này trị giá mấy chục triệu lần đấy. Lỡ hắn này ý xấu, chuyển hàng tới Macau trước khi ký hợp đồng để kiếm tiền thì sao? Nếu để tên Sawa Eisaku kia truy cứu, thì chúng ta đều sẽ rơi đầu đấy. Cậu nhắc nhở rất đúng. Chúng ta phải có phương án dự phòng. Vẫn còn một rủi ro cấp bách phải ngăn chặn ngay. Ý anh là cuộc bỏ phiếu của chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau à? Chiều nay chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau sẽ mở hội nghị chính phủ để bỏ phiếu quyết định có ký hợp đồng sớm hay không. Nếu cuộc bỏ phiếu được phê duyệt thì toàn bộ kế hoạch của chúng ta sẽ đổ sông đổ biển. Chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau cũng bị dồn vào đường cùng. Nếu giải quyết được vấn đề thiếu lương thực thì ắt là họ cầu còn chẳng được. Chúng ta chỉ cần một con đường truyền tin bí mật thôi. Hẳn là có một người giúp được. Cô Kiều, không ngờ tôi còn có cơ hội được cô hẹn ra gặp mặt. Lần trước gặp mặt ở Bát Trùng Thiên, tôi không quan tâm cô chu đáo, khiến cô chịu ấm ức rồi. Xin lỗi nhé. Tiến sĩ Lạc Bách, thật ra hôm nay người hẹn gặp anh không phải tôi.
Tôi chỉ thấy hai người kia hẹn anh ra thôi. Cậu Hà, sự thành bại của kế hoạch này hoàn toàn phụ thuộc vào cậu. Cậu đang dẫn lên dây cáp thép để vượt qua vách núi đấy. Tuy tôi rất khâm phục sự dũng cảm của cậu, nhưng lỡ cậu sơ ý thì không chỉ mỗi cậu phải trả giá tính mạng, mà còn cả Ma Cao nữa. Tôi tin anh ấy. Anh ấy nhất định sẽ làm được. Cô Kiều, cô tin tưởng cậu Hà đến thế à? Tiến sĩ Lạc Bách, nếu ngay cả người như thế mà anh còn không tin, thì anh còn tin ai được nữa? Ngài thống đốc, ngài thống đốc, thưa thống đốc, có thể làm phiền ngài 5 phút không? Xin ngài đấy, nhưng cuộc bỏ phiếu sắp bắt đầu rồi. Chỉ 5 phút thôi, chuyện quan trọng lắm. Xin lỗi mọi người, thống đốc vừa quyết định chính thức hủy bỏ cuộc bỏ phiếu hôm nay. Trước thời hạn cuối cùng vào ngày 18 tháng 2, chính phủ sẽ không cân nhắc việc ký hợp đồng sớm nữa. Đã tìm được khách hàng và ổn định chính phủ Bồ Đào Nha tại Ma Cao. Kế tiếp chúng ta phải giải quyết vấn đề về đoàn thuyền vận chuyển. Dám đánh tráo dưới sự giám sát của giặc Nhật và Hải Giang, và có đủ thuyền để chở 10.000 tấn lương thực trong một lần, e là cả Linh Đinh Dương chỉ có một nơi thôi. Ban Đại Hào. Tam gia, cậu chủ Mã. Tam gia, đêm hôm khuya khoát mà cậu bất chấp lệnh phong tỏa của người Nhật để tới tống đường hành cầm của tôi, không biết là có chuyện quan trọng gì. Tam gia, ông còn nhớ người bạn mà trước đó tôi đã nói với ông không? Chứ là người đã dùng hành động thực tế để dạy cho tôi biết điều quan trọng nhất khi làm người là nói được làm được, sống có lương tâm. Đương nhiên là nhớ. Tôi cần bảo nếu cậu tìm được người bạn đó thì phải nhớ giới thiệu cô ấy với tôi. Hôm nay tôi tới là để giới thiệu người bạn này với ông đấy. Cậu chủ Mã, cậu Hà, hoàn tâm hợp tôi không phục lòng trung nghĩa của hai cậu, nhưng chuyện này thực sự quá nguy hiểm. Một khi có điều bất trắc thì bang của tôi sẽ diệt vong đấy. Bang chủ tôi đây biết ăn nói sao với tổ tiên và người nhà của các anh em. Tướng Hiệp, đây là chuyện lớn trong bang, không được manh động. Chú ba, chuyện cháu sắp nói không phải là việc chung của bang, mà là việc riêng của cháu. Trước kia Hoàng Tử Hiệp có mắt như mù, không nhận ra nghĩa sĩ, 5 lần 7 lượt hiểu lầm anh Hiền. Hôm nay tôi mới biết anh Hiền có lòng nhân nghĩa đến vậy. Thằng em này thật sự khổ thẹn vô cùng. Vậy nên tôi muốn mời anh Hiền một tách trà để xin lỗi trước mặt tổ tiên và các thành viên trong bang. Cậu chủ Hiệp, không được đâu, mau đứng lên đi. Cậu Hà, lúc trước ban Đại Hào có lỗi với cậu, Tử Hiệp xin lỗi cậu, vốn là điều nên làm. Anh Hiền, cậu chủ Hiệp đã chân thành như vậy, anh đừng khách sáo. Nếu anh không uống tách trà tạ lỗi này thì không ai khuyên nổi cậu chủ Hiệp với tài đánh đấm của cậu ấy đâu. Cậu chủ Hiệp, mau đứng lên đi. Cảm ơn anh Hiền. Chú ba, chuyện mà cháu sắp nói mới là việc chung của bang. Vừa nãy hai anh ấy đã nói rất rõ ràng, ban Đại Hào chúng ta đi lại trên giang hồ bằng chữ nghĩa. Nếu chúng ta cũng co đầu trục cổ vào thời khắc quan trọng này thì sao xứng đáng với 4 chữ trung nghĩa thiên thu.
Chủ ba. Đường chủ Hải Phong Đường Hoàng Tử Hiệp bằng lòng dẫn các anh em Hải Phong Đường thề đi theo anh Hiền và ông chủ Mã đến cùng không ngờ ngại lên núi đao xuống biển lửa. Xin ban chủ cho phép anh em Hải Phong Đường tự nguyện xung phong. Ban chủ, các anh em là Hoàng Công Kiệt đã giúp người Nhật dồn Macau vào hoàn cảnh khó khăn này. Nhưng người đời ai cũng biết Hoàng Công Kiệt là kẻ phản bội của Bàn Đại Hào chúng ta. Nếu Bàn Đại Hào chúng ta khoanh tay làm ngơ tội ác mà tên phản bội đó đang gây ra, thì người đời sẽ coi Bàn Đại Hào chúng ta ra gì? Ban chủ, toàn thể anh em Hải Vân Đường của tôi bằng lòng vận chuyển lương thực cho Macau để bù đắp cho tội lỗi của kẻ phản bội trong bang. Mong ban chủ đồng ý. Ban chủ, anh em chúng tôi cũng bằng lòng góp sức. Chúng tôi bằng lòng. Anh Hiền đúng là làm việc nhanh gọn. Mới một ngày mà đã xử lý xong cả hợp đồng lẫn tiền rồi. Tôi đúng là không nhìn lầm người. Macau bây giờ ngoài trừ ông chủ phó và ông chủ thôi thì làm gì còn có ai có khả năng chi trả được một lúc mấy chục triệu tệ. Vậy nên tôi đi tìm thẳng họ luôn, mới không lãng phí quá nhiều thời gian. Có điều họ cũng có một điều kiện. Điều kiện gì? Ai cũng biết lương thực của Trung Sơn đều nằm trong tay đội trưởng Hoàng. Tôi bán lương thực giúp anh, sao họ lại tin? Vậy nên mặc dù đã ký hợp đồng, nhưng họ đều yêu cầu một bức thư ủy thác bán lương thực do chính tay anh viết. Phải viết rõ anh ủy thác cho tôi bán lương thực giúp anh, hơn nữa phải là 2 đồng nửa cân. Như vậy họ mới chịu trả 6 triệu tệ tiền mặt. Thế à? Nếu anh không viết, sao họ tin tôi được? Cũng đúng. Nhưng có một điều kiện. Anh tuyệt đối không được để lộ thư ủy thác bán lương thực này. Tại sao? Hoàng Quân sống xa cỡ nào anh cũng biết rồi đấy. Nếu để Hoàng Quân biết tôi bán giá 2 đồng nửa cân thì hai chúng ta còn kiếm tiền gì nữa. Tôi hiểu rồi. Phía Hoàng Quân tuy anh nói bao nhiêu cũng được, còn về thư ủy thác này dù tôi có bán thân cũng sẽ không tiết lộ ra ngoài đâu. Thế còn được. Vinh, bút, giấy. Sao thế? Còn một việc nữa. Anh sắp xếp đội thuyền vận chuyển lương thực thế nào? Anh cứ yên tâm. Tôi tìm bên vận tải đường biển Đại Thông. Họ đang làm thủ tục xin phép chính phủ và hải quân Nhật Bản cho tàu rỗng rời cảng để đi đến Trung Sơn. Chậm nhất là mai sẽ xong. Vận tải đường biển Đại Thông dù sao cũng là thương nhân Trung Quốc. Chiến hạm của người Nhật bây giờ đang phong tỏa Linh Đinh Dương. Tàu rỗng rời cảng thì chắc còn ổn. Nhưng nếu quay về mà chất đầy lương thực xảy ra vấn đề gì thì sẽ rất rối lớn đấy. Lúc quay về tôi tưởng có giấy thông hành đặc biệt do huyện trưởng Triệu của huyện trưởng Trung Sơn cấp. Để chắc ăn tôi nghĩ vẫn nên đổi bên vận chuyển khác đi. Trước đó tôi đã gọi điện cho Saito của Liên Xương. Saito rất hứng thú với vụ làm ăn này của chúng ta. Dù sao thì Liên Xương cũng là công ty do vốn Nhật kiểm soát. Ở ngoài biển thì người Nhật cũng dễ nói chuyện hơn, để cho an toàn nhé. Đội trưởng Hoàng, sáng sớm ngày kia là đội thuyền phải xuất phát rồi. Chỉ có một ngày, muốn làm xong toàn bộ thủ tục thông hành không phải chuyện dễ. Nếu để lỡ dở việc, tổn thất sẽ rất lớn. Anh yên tâm đi, Saito của Liên Xương làm được việc nhỏ này. Vụ này cứ quyết thế đi. Được. Anh quyết định việc kinh doanh của anh, nhưng xảy ra bất kỳ vấn đề gì anh đừng có trách tôi. Không có vấn đề gì đâu. Anh Hiền,
Vụ làm ăn lớn thế này mà để một mình anh chạy ngược chạy xuôi, đúng là cũng hơi vất vả nhỉ. Một vài chuyện vặt vãnh thì cứ giao cho các anh em làm hộ, được không? Vin, có. Đi cùng anh Hiền tới Liên Xương, làm cho xong mọi thủ tục thông hành đi. Vâng. Đội trưởng Hoàng, anh không tin tôi, cử một người giám sát à? Anh Hiền hiểu lầm rồi. Ngày mai anh phải tới Trung Sơn để kiểm tra hàng rồi mà. Nhưng kế hoạch của chúng ta là ngày kia đợi thuyền mới xuất phát, cũng phải có một người hộ tống thuyền chứ. Vả lại trước đó Vinh cũng có mặt lúc chúng tôi tịch thu lương thực ở Trung Sơn. Cậu ấy cũng có giao thiệp với huyện trưởng Triệu. Sau này lúc các anh bàn giao công việc cũng tiện hơn chút. Anh thấy có phải không? Được. Nếu là vậy thì vất vả cho anh Vinh rồi. Vinh à, vụ làm ăn lần này to hơn cả trời. Cậu phải tỉnh táo hết mức cho tôi. Cậu mà còn bợm rượu, mê cược như trước, làm hỏng chuyện của ông đây, thì tôi lột da cậu. Vâng. Anh Hiền, là anh à? Hà Hồng Sơn, cậu làm gì thế hả? Cả ngày trời mà không làm xong thủ tục nào hết. Cậu bảo khách hàng làm sao mà tin tưởng Liên Sơn được? Hội trưởng, thì tại các nhân viên người Trung Quốc đó đều đi cả. Chúng tôi vừa mới nhận việc, lại còn trong thời gian phong tỏa. Chính phủ Macau và Hải quân Hàn Quân còn tăng thêm không ít những thủ tục cần phê duyệt. Lần đầu chúng tôi làm, nên quả thực không rõ lắm. Cậu không rõ ư? Khách hàng không đợi được đâu. Đội thuyền phải xuất phát vào sáng sớm ngày kia. Nếu làm lỡ việc của khách thì cậu cũng khỏi làm trợ lý nữa. Rốt cuộc bước đầu cần làm gì? Chắc là báo cáo với hải quan. Nhưng gọi mãi cho hải quan mà không được. Sao lại gọi không được? Trợ lý Sakagami ơi, số điện thoại của hải quan đã thay đổi vào tháng trước, không còn là số trong danh bạ điện thoại đâu. Anh thử gọi 4128 xem. Mau gọi đi chứ. Vâng, vâng. Bao nhiêu? 4128. Alo, cho hỏi là hải quan à? Cho hỏi đây có phải là hải quan không ạ? Cho hỏi đây có phải là hải quan không ạ? Cậu gọi đi. Tôi ở công ty thương mại Liên Sơn. Đội thuyền vận chuyển hàng của chúng tôi sẽ phải đến Trung Sơn vận chuyển hàng vào ngày kia. Cho hỏi cần chuẩn bị những tài liệu gì? Vâng. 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 Cảm ơn ạ. Đây là danh sách giấy tờ công ty cần nộp cho bên hải quan. Tôi đã hẹn đưa tới đó vào 8 giờ sáng mai. Nửa tiếng là làm xong thủ tục. Lúc phỏng vấn, cậu bảo cậu không biết tiếng Nhật và tiếng Bồ Đào Nha. Tôi thấy hôm nay cậu nói lưu loát lắm mà. Ông từng nói muốn trở thành thư ký kinh doanh thì bắt buộc phải biết tiếng Nhật và tiếng Bồ Đào Nha. Lúc đầu nói là trong vòng 1 năm. Cậu mới đến được 1 tháng. Cậu học được 2 ngoại ngữ trong thời gian này sao? Chỉ là trình độ nhập môn thôi. Còn lâu nữa tôi mới thành thạo được à? Thủ tục thông hành lần này giao cho cậu làm được không? Không thành vấn đề ạ. Cậu Hà, để cậu ấy phụ trách làm thủ tục thông hành lần này được không? Chỉ cần mau chóng làm xong thủ tục thông hành thì tôi không có ý kiến gì. Vận chuyển lương thực sớm ư? Sao vội thế? Thì tại muốn bán giá tốt mà. Tôi tính rồi. Chỉ cần chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau ký hợp đồng, chúng ta vận chuyển ngay lương thực tới, bán sang Macau, có thể kiếm được 3-4 triệu tệ. Đội đặc vụ chỉ giữ lại 20% số tiền thu được, 80% còn lại xin biếu cơ quan trưởng. Nếu lương thực sớm muộn gì cũng phải bán, sắp xếp trước cũng tốt.
Nhưng có một điều là hôm qua chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau đã hủy bỏ việc bỏ phiếu. Xem ra là quyết tâm chống đỡ đến hạn chót. Nhỡ đâu đến lúc đó có sơ suất gì, việc này ngài cứ yên tâm. Người áp tải tàu là người của tôi. Chỉ khi có thông báo của tôi thì họ mới được vào cảng. Trước khi ký hợp đồng, tôi đảm bảo không một hạt lương thực nào có thể vào được Macau. Thế còn được. Vậy cậu cứ tự mình xử lý chuyện này đi. Vâng. Rốt cuộc ai muốn gặp tôi mà thần bí vậy? Gặp rồi sẽ biết. Đi thôi. Ông chủ Hà. Gạo. Đừng cướp của tôi. Ấy, anh Dương, anh đang làm gì vậy? Không phải ông chủ Hà, mà là anh Hiền. Trước đây đều là lỗi của Dương Sư. Anh Hiền lấy ơn báo oán, em suốt đời không quên. Ơn cứu mạng này. Mau đứng lên đi, nào. Anh Hiền, nếu sau này anh có cần gì thì cứ tùy ý sai bảo bất cứ lúc nào. Thủ tục thông hành đã hoàn tất hết rồi. Thư ký Hà, cậu đúng là nhanh gọn dứt khoát. Là tôi nên cảm ơn anh Hiền đã cho tôi cơ hội. Vậy tôi sẽ lập vận đơn nhé. Được. Nào, đây là tiền cọc. Còn cái này nữa. Sao vậy? Anh Hiền thích chơi cờ bạc sao? Chẳng phải sòng bạc Hào Hưng là của ông chủ phó sao? Khi tôi ký hợp đồng với anh ấy tiện tay đưa cho tôi, bảo tôi đến sòng bạc của anh ấy chơi một chút. Nhưng bây giờ tôi bận đến mức này, làm gì có thời gian chứ? Vừa hay, hôm nay cậu đã giúp đỡ rất nhiều trong chuyện thủ tục thông hành. Tôi xin mượn hoa dân Phật tặng cho cậu đấy. Không, anh Hiền, trước giờ tôi không chơi cờ bạc. Ồ, vậy sao? Này, hay là cho tôi đi nhé. Anh Vinh, không phải là tôi tiếc, mà là đội trưởng Hoàng đã nói chuyến này không được để xảy ra sơ suất. Trước khi làm xong việc không thể để anh đi đánh bạc. Ôi trời, cũng đâu bảo là điên hôm nay. Không khác không được à? Cảm ơn nhé. Anh Vinh, anh phụ trách áp tải tàu. Anh phải cất giữ cẩn thận những thứ này đấy. Xong việc rồi chứ? Xong việc rồi thì rút thôi, đừng lề mề nữa. Thư ký Hà đã giúp một việc lớn như vậy, tôi còn phải mời người ta ăn bữa cơm. Không cần đâu, không cần. Anh Hiền đừng khách sáo. Bữa cơm này nhất định phải mời. Cậu không đi là không nể mặt tôi. Anh Vinh, cùng đi đi. Ấy, hai người tụ tập đi, cùng quấy rầy hai người nữa. Rút đây. Hai ngày nay tôi quả thực đã được mở mang tầm mắt, biết thế nào là hậu sinh khả úy rồi. Đâu có. Là tôi nên cảm ơn anh Hiền đã nâng đỡ. Lần này đều là nhờ anh Hiền mang đến một vụ làm ăn lớn như vậy, lại còn giới thiệu tôi với chủ tịch. Nếu không thì tôi đâu có cơ hội thể hiện. Về bản lĩnh học 2 ngoại ngữ trong vòng 1 tháng, là thuộc lầu các điều khoản luật thương mại của Macau của cậu, cũng là nhờ tôi mà có sao? Thôi được rồi, không cần nói nhiều lời tần bốc nữa. Thư ký Hà, tôi lấy trà thay rượu. Chúc mừng cậu được chuyển chính thức. Anh đừng gọi thư ký Hà nữa, gọi tôi Hồng Sân là được. Vậy tôi không khách sáo nữa. Hồng Sân. Nào. Tiểu. Mở đi. Đại. Mở đi. Đại. Tôi còn tưởng là ai chứ? Cảnh sát Dương à? Sống khá tốt đấy nhỉ người anh em. Sao? Thế tôi vẫn còn sống. Có bất ngờ không? Có phải là thất vọng lắm không? Ngại quá. Ông đây cao số, vẫn chưa bị lũ phản bội các người hại chết. Sao nào?
Anh có ý gì? Muốn kiếm chuyện phải không? Tôi muốn kiếm chuyện với anh đấy. Không được sao? Ngày trước hai ông đây phải chịu tội hay ngồi tù khổ cực, suýt nữa thì mất mạng. Chúng ta phải tính toán rõ ràng món nợ này. Được thôi. Mở. Vâng. 14 điểm. Đại. Hay lắm. Cho hắn thua chết đi. Cho thành phố này thua chết đi. Được lắm. Tên họ Dương kia trước đây gọi anh là cảnh sát Dương, là nể cái vỏ bọc cảnh sát nước ngoài của anh biết không? Thật sự nghĩ mình ghê gớm lắm sao? Không thua nổi sao? Không thua nổi thì cút đi cho ông đây. Tôi không thua nổi á. Đấu tay đôi đi. Được thôi. Đấu tay đôi. Ai thua thì người đó phải bò ra khỏi đây. Hắn chăm sóc tốt cho hai vị khách này nhé. Tôi thực sự không ngờ thủ tục thông hành lại lằng nhằng đến vậy. Cậu đã quen thuộc nghiệp vụ như thế rồi mà còn phải là mất cả một ngày. Vậy nếu như giấy tờ bị mất, chẳng phải là vụ làm ăn này của tôi sẽ không thành công sao? Cũng không đến mức đó. Giấy tờ có thể được cấp lại, chỉ là sẽ mất chút thời gian. Sẽ mất bao lâu? Vì hồ sơ gốc đều còn đó nên việc làm lại chắc chắn sẽ nhanh hơn lúc đầu. Nhưng ít nhất cũng phải mất 1-2 giờ. Anh Hiền, sao tự nhiên anh lại hỏi về việc này? Giấy tờ của anh vừa mới làm xong, chắc không mất được chứ? Cậu không biết đâu. Tôi thực sự không yên tâm chút nào về cái người đi cùng tôi. Anh ta làm sao? Cậu có biết biệt danh của anh ta là gì không? Vinh cờ bạc. Tôi còn nghĩ anh ta sau cứ cầm xúc sắc không rời tay. Nhìn thấy tiền cược thì sáng mắt lên. Hóa ra là một con bạc chính hiệu. Anh ta không chỉ mê cờ bạc mà còn nghiện rượu. Nếu là bình thường tôi chắc chắn sẽ tránh xa loại người này. Nhưng người đứng sau chuyện này là Hoàng Công Kiệt. Anh ta chỉ định Vinh cờ bạc áp tải tàu. Tôi cản cũng không được. Chỉ mong là đừng xảy ra sơ suất gì. Tối nay tôi còn phải đi Trung Sơn một chuyến nên không ngồi lâu nữa. Hồng Sân, tôi lớn hơn cậu 10 mấy tuổi. Nếu cậu đã gọi tôi một tiếng anh Hiền thì tôi xin nói thêm vài lời với cậu. Cậu vừa mới đứng vững ở Liên Xương, lại còn phụ trách một đơn hàng lớn như vậy. Cậu phải cẩn trọng trong mọi việc, phải làm theo quy tắc. Tuyệt đối đừng để bất cứ ai nắm được thóp. Được. Cảm ơn anh Hiền đã nhắc nhở. Được rồi, vậy tôi đi đây. Việc tàu khởi hành ngày mai hoàn toàn trông cậy vào sự giám sát cẩn thận của cậu đấy. Mở. An Sương thắng. Tiếp đi. Ôi trời. Tiếp đi. Vẫn chơi tiếp à? Anh đã nợ tôi 50.000 đồng rồi đấy. Nếu là tiền của tôi thì cũng không sao. Chỉ là ông chủ của tôi không dễ nói chuyện đâu. Hôm nay nếu anh không trả được tiền thì không thể bước ra khỏi cánh cửa này đâu. Đe dọa tôi à? Để tôi xem ai dám đòi nợ tôi. Tôi dám. Có được không? Bạn chủ tha mạng. Bạn chủ tha mạng. Bạn chủ. Tam gia. Đợi đã. Ông chủ phó à, đây là chuyện riêng của bang Đại Hào chúng tôi. Nhưng Hào Hưng là địa bàn của tôi. Đây là Ma Cao. Đây là Ma Cao nên nói chuyện bằng pháp luật. Để xảy ra án mạng thì không ổn đâu. Hơn nữa chỗ tôi còn có những khách hàng khác. Đừng làm họ sợ. Được. Cũng không thể không để mặt ông chủ phó. Chuyện riêng của bang Đại Hào chúng tôi cũng có thể để sau rồi nói. Nhưng tiền cược của người anh em họ Dương đây lại chính là tiền hàng để thanh toán với bang Đại Hào chúng tôi. Hôm nay tôi đến đây để thu tiền hạt và đòi nợ thì chắc là được chứ. Việc đòi nợ ở sòng bạc thì hoàn toàn không thành vấn đề, chỉ cần không gây ra án mạng. Tam gia, xin cứ tự nhiên. Nghe rõ chưa Vinh?
Nợ thì phải trả là lẽ dĩ nhiên. Đưa tiền đây. Bà chủ, xin ngài thư cho tôi vài ngày. Tôi nhất định sẽ trả, nhất định sẽ trả. Ý cậu là hôm nay không trả được đúng không? Còn chờ gì nữa? Chặt đôi tay hắn để trừ nợ. Ban chủ tha mạng. Ban chủ tha mạng. Ban chủ tha mạng. Ban chủ, đợi đã. Sao anh vẫn còn chưa hiểu ra thế? Tam gia là người để Tâm đến vài chục ngàn đồng đó sao? Anh đã làm gì khiến Tam gia giận dữ đến thế? Anh quên rồi sao? Ban chủ, tôi khốn nạn, tôi là súc sinh. Ban chủ, ngài tha cho tôi lần này đi. Tôi hứa sẽ thay đổi. Tôi hứa sẽ thay đổi ban chủ. Hứa sẽ thay đổi. Thay đổi thế nào? Ban chủ, tôi xin thề sẽ về bang. Hứa không bao giờ phản bội bang. Ban chủ, tôi sẽ không bao giờ phản bội bang. Ban chủ, dù sao Vinh cũng là người cũ trong bang. Mặc dù hắn đã phạm sai lầm lớn, nhưng dù sao cũng là do bị Hoàng Công Kiệt xúi giục. Hay là cho hắn một cơ hội đi. Trung à, cậu đúng là một người tốt bụng. Thôi được rồi, cậu quyết định đi. Cảm ơn ban chủ. Cảm ơn chú Trung. Cảm ơn chú Trung. Ra tay đi. Chú Trung, cậu phản bội bang trước, giờ đã thề sẽ trở về bang rồi. Lẽ nào lại quên quy tắc các ngón tay lập huyết thư sao? Mau ra tay đi. Anh Vinh. Anh Vinh. Vinh cờ bạc phản bội bang, đột quân cho địch, tội đáng chết. Bây giờ để hắn làm cả chịu tội hay đã là khoan hồng cho hắn rồi. Chỉ là người trẻ tuổi ở Liên Sơn kia có đáng tin cậy hay không? Tôi từng tiếp xúc với cậu ta rồi. Cậu ta không phải là người xấu, chỉ kiếm sống qua ngày ở Liên Sơn thôi. Tôi cũng đã nhắc nhở cậu ta rồi. Vừa mới được thăng chức thư ký, làm việc cần phải chu đáo cẩn trọng. Chắc là sẽ không có vấn đề gì đâu. Nhưng cho dù để đội tàu Liên Sơn hoãn khởi hành vài giờ, chờ đến khi 10.000 tấn lương thực được chất lên tàu tại bến Trung Sơn, thì cũng chẳng còn lại bao nhiêu thời gian nữa. Trên đường trở về, nếu đội tàu thực và đội tàu giả chạm trán nhau thì vẫn sẽ bị lộ tẩy ngay lập tức. Cùng lắm thì chặn tuyến đường thủy Hoành Môn. Anh nghe cho rõ, anh Mã đã giúp chúng ta tìm được nhà rồi. Anh là lao động chính của gia đình mình. Nếu anh không về, một mình em không thể chuyển nhà được đâu. Yên tâm đi Ý Văn, anh nhất định sẽ trở về. Các con ở nhà nhất định phải ngoan ngoãn nghe lời ông bà và mẹ nhé. Vâng. Bố, cứ làm những gì cần làm đi. Đi thôi. Anh Hà, cô Kiều, cháu trai, cô Kiều, chị Dô, chú Kha Lân, Tề Muội, bác chào. Cháu trai, sau này cháu không được gọi cô là cô Kiều nữa, phải gọi cô là cô giáo Kiều. Vâng, cô giáo Kiều.
Trước khi bố cháu đi, cô Kiều sẽ dạy cháu bài đầu tiên. Cô sẽ làm mẫu cho cháu trước. Cô Kiều sẽ chơi bài hát theo chủ đề của bộ phim Cầu Waterloo, Landslide. Dịch sang tiếng Trung là Thượng lộ bình an. Căng bươm. Nhanh lên. Tiểu Hà, đã hẹn là 5 giờ thuyền chạy. Sao anh? Xin lỗi, ngủ quên mất. Thuyền chuẩn bị xong hết chưa? Đều đã sẵn sàng rồi. Đi. Sau khi đối chiếu thủ tục vận chuyển xong mới có thể khởi hành. Thủ tục? Ôi trời, ông chủ Hà vất vả rồi. Huyện trưởng Triều đích thân đến đó là vinh hạnh của Hà mẫu. Chuyện nên làm mà. Chuyện kinh doanh lớn của đội trưởng Hoàng, tất nhiên tôi phải làm thật tốt rồi. Kho lương thực ở bên này, mời. Phiền anh rồi. Cậu cũng đâu phải là không biết tôi. Nhất thiết phải có mấy tờ giấy rách đó thì thuyền mới xuất phát được sao? Xin lỗi, đây là quy định của công ty. Tôi là người phụ trách đơn vận chuyển này. Không có giấy tờ thì tôi sẽ không cho thuyền chạy. Vậy cậu nói xem phải làm sao? Trừ khi anh bổ sung hết tất cả giấy tờ. Bổ sung mất bao lâu? Cơ quan chính phủ 8 giờ mới vào làm. Dù tôi cử người đến đợi trước cổng mở cửa là làm thủ tục bổ sung ngay thì cũng phải sau 9 giờ 30 mới được. 9 giờ 30. Huyện trưởng Triều, tôi kiểm tra xong hàng rồi, số lượng không có vấn đề. Đây là tiền hàng. Một phát cho mấy nhà buôn lương thực đó ngay đi, để họ khỏi vây quanh chính quyền huyện gây ầm ĩ suốt ngày nữa. Vâng. Huyện trưởng, đội thuyền chở lương thực của Liên Sư đã đến bến tàu rồi. Huyện trưởng Triệu, giấy tờ không có vấn đề gì chứ? Ôi, đội ngũ của Liên Sương thì có vấn đề gì được? Anh Hà, anh cũng cẩn thận quá rồi. Cẩn thận thì không lo sai sót. Vậy xếp lên thuyền đi. Các anh em, chuyển đồ lên thuyền. Vâng. Ông chủ Hà, mọi người cũng khách sáo quá rồi. Huyện trưởng Triệu giúp việc quan trọng như thế cũng nên nhận một chút tiền công sức. Vậy tôi không khách sáo nữa. Cảm ơn. Vào đi. Huyện trưởng Triệu, ông chủ Hà, hàng chắc lên tàu cũng hầm hầm rồi. 15 phút nữa có thể xuất phát rồi. Được, tôi sẽ cấp giấy thông hành cho các anh. Huyện trưởng Triệu, giấy thông hành này chắc phải phiền anh đổi sang tuyến đường thủy mà Đào Môn. Trên đường trở về, nếu đội tàu thật và đội tàu giả chạm trán nhau thì vẫn sẽ bị lỗ tẩy ngay lập tức. Cùng lắm thì chặn tuyến đường thủy Hoành Môn. Đoàn thuyền Liên Sư muốn vào thì phải đi qua tuyến Hoành Môn. Sao lại chậm vậy? Nhanh lên. Anh lái nhanh hơn nữa đi. Không thể nhanh hơn được. Thuyền đã chạy với tốc độ tối đa rồi. Nhanh hơn nữa. Chỉ cần động cơ không nổ, anh cứ lái nhanh hết mức cho tôi nghe chưa hả? Căng bươm.
Bọn đại hào làm nghề trên mặt nước mấy trăm năm, muốn chặn tuyến đường thủy cũng chẳng tốn mấy công sức. Các anh em, làm việc. Một khi tuyến Hoành Môn bị chặn, lúc trở về chúng ta sẽ có lý do đổi sang tuyến Ma Đao Môn. Ma Đao Môn? Tại sao? Là thế này, vừa nghe thuyền đi từ Hoành Môn đến nói trên sông đó bị đổ một loạt bè, làm đống bè trai kia chặn cả con sông rồi. Hay là hôm nay không thông đường nổi, nên chỉ có thể đổi thành Ma Đao Môn. Đổi thành Ma Đao Môn, vậy lòng vòng hết 2 tiếng đấy. Vậy cũng hết cách. Tôi đi đường vòng này còn tốn của tôi cũng ít than đâu. Sao lại xui xẻo như vậy? Vậy huyện trưởng Triệu chỉ có thể phiền anh đổi giấy thông hành thành Ma Đao Môn rồi. Thế này đi, hai vị đừng vội, để tôi gọi cho trạm kiểm soát Hoành Môn xem thử có đúng là bị tắc nghiêm trọng lắm không. Nếu thực sự nghiêm trọng, vậy chỉ có thể xin hai vị đi đường vòng qua Ma Đao Môn rồi, được không? Vậy phiền anh rồi. Alo, trạm kiểm soát Hoành Môn đúng không? Alo, tôi là Triệu Đinh Hoa. Nghe nói tuyến Hoành Môn bị tắc rồi. Tắc nghiêm trọng không? Ồ, vậy à? Vậy phải mất bao lâu? Được, khi nào thông được thì báo tôi ngày nhé. Trạm Hoành Môn bị tắc thật rồi, còn tắc rất nghiêm trọng. Nhưng hai vị quả là may mắn. Vừa đúng lúc có một tàu chiến của Nhật sắp đi qua. Tàu chiến lớn này của Nhật công suất lớn, hỏa lực mạnh, lại vội đi qua đó. Giờ đang khai thông rồi. May quá. Vậy thực sự phải cảm ơn Hoàng Quân rồi. Mất khoảng bao lâu? Trạm kiểm soát nói chắc cũng không lâu lắm. Có tin gì là sẽ báo cho tôi ngay. Hai vị đừng nóng vội, để tôi pha trà cho các anh. Vậy cảm ơn anh. Cô chủ Hiệp, sao lâu quá vậy? Sao không xảy ra chuyện gì chứ? Huyện trưởng Triệu, khai thông đường thủy có đảm bảo không? Anh cũng biết lô hàng này phải về tới Macau trước 6 giờ. Hay là chúng ta vẫn đổi thành Ma Đao Môn đi, để không bị chậm trễ. Được, tôi gọi lại lần nữa hỏi tình hình xem sao. Alo, tôi là Triệu Đinh Hoa. À, chắc không? Được. Ông chủ Hà, trạm Hoành Môn gọi điện nói theo tiến độ hiện tại nhiều nhất nửa tiếng là có thể khai thông rồi. Anh xem, các anh đến trạm Hoành Môn này ít nhất phải 1-2 tiếng. Giờ thì tốt rồi, không cần đi đường vòng nữa. Tốt quá. Đã như vậy chúng ta vẫn đi Hoành Môn vậy. Phiền anh cấp giấy thông hành. Được. Huyện trưởng Triệu xin dừng bước. Được. Cậu Hà, sao cậu lại để cậu ta cấp giấy bên tuyến Hoành Môn luôn vậy? Giờ đã hơn 12 giờ rồi. Tuyến Ma Đao Môn vốn đã xa, giờ còn không xuất phát thì chúng ta không thể nào về kịp Macau trước 6 giờ. Vả lại tuyến Hoành Môn được khai thông thì đoàn thuyền của Liên Xương sẽ đến bên Trung Sơn ngay. Nếu lúc đó chúng ta vẫn chưa qua được trạm Ma Đao Môn, chỉ cần huyện trưởng Triệu gọi một cuộc điện thoại thì cả đoàn sẽ xong đời hết. Vậy giấy thông hành này phải làm sao? Thì có một cách thôi. Đổi.
Lên thuyền kiểm tra. Vâng. Báo cáo, đã kiểm tra xong, không có vấn đề. Anh, qua đây. Chuyện này là sao? Giấy thông hành tại sao lại bị thay? Là thế này. Ban đầu chúng tôi muốn đi Tiến Hoành Môn, nhưng mặt sông của Tiến Hoành Môn xảy ra vài sự cố, nên huyện trưởng Triệu đã đổi giấy thông hành sang Mà Đào Môn. Huyện trưởng Triệu, tất cả cảnh giác. Trung tá sao qua? Vẫn nên gọi điện cho Tessera để giảm bớt một phần điều kiện đi. Lệnh phong tỏa chỉ có dài đến tối nay. Đúng giờ là hải quân và lục quân đều sẽ rút. Đúng triệu hoàng thế này, kế hoạch quan sẽ sụp đổ hoàn toàn. Chỉ còn nửa tiếng nữa là đến 6 giờ rồi. Vẫn còn 34 phút nữa. Anh cậu bảo tiền vận chuyển lương thực đến cảng rồi mà. Thuyền đâu? Xin lỗi, ngài thống đốc, tôi đã nói dối. Anh nói cái gì? Lạc Bắc chuyện lớn như vậy, sao anh lại dám to gan như thế? Vì dù sao đi nữa, chúng ta cũng phải giữ vững giới hạn cơ bản nhất, mà còn không thể ký kết hiệp ước đó. Đừng nói nữa, chúng ta phải nhanh lên. Alo, huyện trưởng Triều, tôi có chuyện cần anh đích thân xác thực. Giấy thông hành là do anh sửa sao? Đúng, giấy thông hành là do tôi thay. Vì giấy trống đã dùng hết rồi nên đã sửa một chút trên giấy cũ. Tôi biết rồi. Huyện trưởng Triệu, cảm ơn đã hợp tác.
Alo, ngài Tessera. Ông Tessera, tôi rất xin lỗi vì hiện xảy ra vài chuyện bất ngờ nên làm chậm trễ thời gian ký hiệp ước với anh. Mong với anh thông cảm. Chỉ cần thống đốc nhanh chóng đến ký hiệp ước để quốc Nhật Bản có thể bỏ qua chuyện cũ. Cờ hiệu báo cáo, lương thực đã đến. Macau có lương thực rồi. Macau có lương thực rồi. Alo, ông Tessera. Alo, Trung tá Sawa, lãnh sự Fuku. Không cần kéo dài thời hạn nữa. Tôi gọi điện đến với tư cách thống đốc Macau, chính thức thông báo với các anh, chính quyền Macau không thể chấp nhận những yêu cầu vô lý của phía Nhật. Chúng tôi từ chối ký hiệp ước này. Mọi người cẩn thận một chút. Tam gia, cậu chủ hiệp, vất vả cho mọi người rồi. Cảm ơn. Còn một việc nữa, cậu Hà, bác sĩ Kha đã dặn dò không được để cậu về Macau bình an thế này được.